Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh My Hoa Cooking. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách tự pha bột làm bánh bao mà không cần mua bột bán sẵn ngoài siêu thị. Bánh bao thì hầu hết ai cũng biết làm, nhưng để bánh đạt đến độ trắng, mềm xốp và thơm phức thì mình đã mất khá nhiều thời gian tìm tòi và làm thử nhiều lần để cho ra một công thức mà mình thấy khá là hoàn hảo. Và mình muốn chia sẻ cho mọi người cùng biết để làm cho gia đình mình thưởng thức nhé. Bây giờ mình cùng nhau làm nha các bạn. Phần nguyên liệu cho vỏ bánh gồm có 520g bột mì đa dụng. Ở Đức là số 405, mình mua ở Aldi. 80g tinh bột ngô, là tinh bột ngô chứ không phải bột ngô nha các bạn. 200ml sữa tươi không đường, 40g dầu dừa, mình dùng loại này. Hầu như là cửa hàng nào cũng có bán. Dầu dừa sẽ giúp cho bánh rất thơm và trắng hơn là làm với dầu ăn. 2 thìa cà phê nước cốt chanh, 2 lòng trắng trứng size M, tức là cỡ M đó, 40g sữa chua không đường, 8g bột nổi. Bột nổi là Backpulver ở Đức á, tiếng Anh là baking powder đó, 8g men khô và nửa thìa cà phê muối. Nguyên liệu cho phần nhân gồm có 400g thịt ba chỉ, mình đã xay trước bằng máy và đã ướp trước rồi. Lát nữa mình sẽ chia sẻ cách ướp sau nha các bạn. 25g miến, 20g mộc nhĩ, 10g nấm hương, một củ cà rốt nhỏ khoảng 100g, một củ khoai sọ khoảng 140g, 3 củ hành tây khoảng 150g và miến, mộc nhĩ cũng như nấm hương thì mình sẽ ngâm nước trước cho mềm. Bây giờ mình sẽ tiến hành đi làm bột nha các bạn. Từ 200ml sữa tươi này mình sẽ lấy ra khoảng 50ml, cho vào cái chén ăn cơm và làm nóng khoảng 35 đến 40 độ C bằng lò vi sóng. Sau 15 giây ở trong lò vi sóng lấy ra, các bạn có thể cho ngón tay vào thử, thấy ấm già một chút như nhiệt độ của cơ thể mình là được. Tránh làm sữa nóng quá sẽ làm chết men nha các bạn. Và sau đó mình sẽ cho men khô này vào. Một gói như thế này thì là 7g, mà công thức cần 8g thì mình sẽ cho thêm khoảng một chút như thế này vào nữa. Sau đó mình quậy sơ lên và sẽ đậy một cái khăn lên để ủ. Trong khi mình làm tiếp những bước khác thì men sẽ được kích hoạt lên. Đây là 40g dầu dừa. Vì mình bảo quản trong tủ lạnh nên nó đông cứng lại như thế này. Mình sẽ làm tan ra bằng lò vi sóng trong khoảng 1 phút. Sau khi làm nóng lên rồi thì trộn cho nó đều lên, cho nó tan hết ra và đều lên. Và bây giờ mình sẽ đi nhồi bột. 520g bột mì mình sẽ dây hết vào cái âu này, dây cho nó mịn để lát nữa trộn bột nó sẽ được đều hơn. Tinh bột bắp mình cũng dây luôn vào đây. 8g bột nổi tương đương với khoảng 2 thìa cà phê mình cũng cho vào đây dây luôn. Sau đó dùng phới lồng trộn đều lên. Mình sẽ cho tiếp vào âu 40g sữa chua, 2 lòng trắng, 2 thìa cà phê nước cốt chanh, 40g dầu dừa đã hòa tan. Chỗ sữa còn lại mình cũng làm nóng lên bằng lò vi sóng khoảng 30 đến 40 độ C bằng nhiệt độ của cơ thể mình. Sau đó cho 120g đường và nửa thìa cà phê muối vào quậy cho tan và đổ hết vào âu bột. Cuối cùng thì mình cho cái hỗn hợp men nở đã được kích hoạt vào. Và mình sẽ nhồi bột bằng máy. Mình bật máy số thấp nhất là số 1 đó, để cho máy quậy từ từ. Và có thể dùng cái cây vét này giúp vét xung quanh cũng như là vét bột từ dưới đáy âu lên để cho máy trộn có thể tốt hơn và cho nó nhanh. Khi bột đã hòa quyện rồi thì sẽ bật số 2 và đánh trong khoảng 5 phút. Bột đã đánh được khoảng 5 phút thì mình thử lấy ra thử. Đó, bột cũng đã khá mịn rồi. Rất mềm, bột mềm lắm mà lại không hề dính tay nha các bạn. Và khá trắng.
rất là mềm và thơm phức, mùi dầu dừa luôn. Ok, mình thấy được rồi. Bây giờ mình sẽ đổ từ máy xuống bàn và mình sẽ nhồi bằng tay trong khoảng 1 phút là được. Đó, mình cứ nhồi bằng tay nhẹ nhàng như thế này. Cứ nhồi một cách rất là nhẹ nhàng vì bột mềm lắm. Sờ tay vào cảm giác rất là thích. Nó như là lụa ấy. Và trong lúc nhồi bột thì bột bốc mùi lên rất là thơm. Đó, cứ nhồi nhẹ nhàng như thế này thôi. Và mình thấy đã được rồi. Bây giờ mình vo tròn lại thành viên như thế này và mang đi ủ bột. Có nhiều cách ủ bột lắm. Các bạn có thể bật lò nướng lên khoảng 30-35 độ, đậy âu bột lại và để ủ trong đó khoảng 1 tiếng. Hoặc là nếu mà ở các nước Đông Âu mà mùa đông ấy, có lò sưởi thì có thể đặt lên trên lò sưởi. Nhưng mà mình làm một cách rất là đơn giản. Đó là mình lấy một nồi nước nóng ở trong vòi nhà mình thôi, khoảng 50 độ C. Thì mình sẽ đặt cái tô bột vào trong này. Nhưng các bạn nhớ phải chùm ni lông lên nha, không thì hơi nước nó sẽ bốc vào làm ướt hết mặt bột. Và mình đậy vung lại, đậy một cái khăn lên trên và mang đi ủ khoảng 1 tiếng hoặc hơn 1 tiếng tùy theo nhiệt độ ngoài trời như thế nào thì cái thời gian nở sẽ nhanh hoặc là lâu hơn. Nói chung là cho đến khi mà bột nở phồng lên gấp đôi thì là sẽ được. Đây là 400 g thịt. Như đã nói lúc đầu là mình đã chuẩn bị trước rồi. Mình xay bằng máy, đừng có xay nhuyễn quá. Và mình ướp vào đây nửa thìa cà phê muối, 1 thìa cà phê bột súp, loại nào cũng được, 1 thìa cà phê đường, nửa thìa cà phê bột nổi là Backpulver đó, hoặc là baking powder đó, và nửa thìa cà phê tiêu xay. Sau đó mình trộn đều lên và để trong tủ lạnh khoảng 3 đến 4 tiếng. Hoặc nếu các bạn có thể làm từ hôm trước để trong tủ lạnh qua đêm thì thịt sẽ càng ngon hơn. Bây giờ mình sẽ đi luộc trứng. Mình luộc 4 trứng thì sẽ cho 16 cái bánh, mỗi một quả trứng chia làm 4. Kể từ lúc nước sôi thì luộc khoảng 8 phút là được. Sau đó ngâm vào nước lạnh. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Mình phi hành lên cho vàng và sau đó cho cà rốt thái chỉ và cắt khúc ngắn vào. Xào khoảng 1 phút. Sau đó mình sẽ cho khoai sọ cũng thái chỉ và cắt khúc ngắn vào, xào chung. Mình nêm vào đây khoảng nửa thìa cà phê muối, 1 thìa cà phê đường, nửa thìa cà phê bột ngọt và mình sẽ đậy vung đun trong khoảng 2 phút. Sau đó mình cho mộc nhĩ, nấm hương đã thái chỉ và 1 thìa canh dầu hào, xào chung trong khoảng 1 phút. Mình thử xem khoai sọ và cà rốt đã mềm chưa. Mình thấy mềm rồi và mình cho miến vào, đảo thêm 1 phút nữa. Mình nêm thêm 1 thìa cà phê bột súp và đảo tiếp 1 phút nữa rồi tắt bếp. Mình rắc nhiều hạt tiêu vào và mang đi làm nguội. Sau khi nhân xào đã nguội rồi thì mình sẽ trộn chung với 400 g thịt. Mình bóp cho nó hòa quyện hết vào với nhau. Sau đó mình cho 2 thìa cà phê bột khoai tây hoặc là bột năng vào. Trộn đều lên. Bột khoai tây hoặc là bột năng có tác dụng là để làm cho cái nhân nó sẽ dai hơn một chút và cũng có tác dụng hút cái nước từ thịt có thể chảy ra làm cho ướt cái vỏ bánh. Sau đó mình sẽ dàn thật là đều ra để chia phần cho nó dễ. Mình chia thành 16 phần. Chia 16 phần là dễ nhất đó các bạn. Chỉ cần chia đôi, chia làm 4, chia làm 8, sau đó là chia thành 16. Và sau đó mình sẽ lấy từng phần một, dàn cho nó đều ra. Cho 1/4 quả trứng vào giữa và vo tròn lại. Cứ thế mình vo tròn cho hết 16 phần. Đây mình đã vo xong rồi. Và mình sẽ cho vào tủ lạnh. Bột của mình đã ủ được 1 tiếng 15 phút. Bây giờ mình lấy ra xem. Wow, nó nở quá chừng luôn. Nở căng hết cả mặt ni lông luôn này các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra. Và mình sẽ đổ ụp tất cả cái âu bột này xuống mặt bàn. Mình không muốn bôi dầu trước khi cho bột vào ủ, là bởi vì nếu mà có dầu thì lát nữa mình bao bánh thì cái múi bánh nó sẽ dễ bị tách ra.
lúc mình hấp thì có thể bị hở nhân ra nha các bạn. Mình dùng 2 bàn tay ấn dẹt bột xuống cho ra hết bọt khí, và mình cũng chia làm 16 phần giống như là chia nhân vậy đó. Sau đó mình sẽ lấy từng phần một, vo tròn lại như thế này. Mình cứ vo lần lượt cho đến hết 16 phần bột, và sau đó mình đậy khăn lại, ủ trong khoảng 15 đến 20 phút cho bột nở lại nha các bạn. Bây giờ đến công đoạn thú vị nhất là sẽ bao bánh lại. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn có 4 cách bao bánh, để tùy các bạn xem chọn cách nào phù hợp với mình và dễ gói nhất nha. Mình thì bao bánh cũng không có giỏi lắm đâu, nhưng mà mình biết đến đâu thì mình sẽ chia sẻ đến đó. Đầu tiên mình sẽ phải cán cái miếng bột này ra sao cho có hình tròn, và càng cán rộng thì lát nữa bao bánh sẽ càng dễ. Ở giữa thì nên để bột hơi dày một chút, còn xung quanh các mép thì cán được càng mỏng càng tốt. Thì lát nữa mình bao bánh lại thì những cái nếp gấp sẽ không làm cho cái phần bánh bị vỏ dày quá nha các bạn. Sau đó mình sẽ lật úp miếng bột xuống, thoa vào đây một chút tinh bột ngô, một lớp mỏng thôi. Công đoạn này có tác dụng là sẽ giúp cho những cái khía bánh mà mình gấp lại đấy, nó sẽ giữ nguyên được cái hình dạng của nó, chứ nó sẽ không bị xóa nhòa đi khi bánh nở ra. Sau đó mình sẽ lật cái mặt đã xoa bột xuống lòng bàn tay. Đây là cách thứ nhất, mình sẽ bao bánh trên lòng bàn tay nha các bạn. Mình cho một cục nhân vào giữa, sau đó nhúng cả 5 đầu ngón tay vào bát nước để bao bánh cho nó dính. Sau đó mình sẽ cứ gấp từng mí lại một, cứ kéo lên lại gấp vào, kéo lên gấp vào, xoay tròn, cứ làm như thế cho đến hết luôn. Và cố gắng cuối cùng làm sao mà gấp những cái mí lại cho nó thật là kín, để lát nữa mình hấp bánh thì nó sẽ không bị nở ra, hở hết nhân bên trong ra cho các bạn. Đó, bây giờ đã xong rồi, nhìn cũng ok phải không các bạn? Và cũng đậy một cái vải lên cho nó khỏi bị khô bánh. Và bây giờ mình sẽ làm cách thứ hai. Cách này thì mình không có để trên tay mà là để nguyên ở dưới bàn. Mình cũng nhúng 4 ngón tay vào bát nước, và sau đó mình sẽ gấp từng mí lại một như thế này. Cứ để dưới bàn và gấp lại như thế này. Xoay cái bánh và gấp lại cho đến hết. Còn cách thứ ba thì mình sẽ bắt 8 cánh hoa. Cách này thì mình không có thạo lắm, mình bắt cũng không có được đẹp đâu. Đầu tiên thì sẽ kéo 2 cái đầu vào với nhau, sau đó kéo cái bên phải vào giữa, và cứ thế cứ chia đôi ra kéo vào giữa như thế này. Tương tự làm phía bên trái cũng y như vậy. Bây giờ nó tạo thành 8 cánh như thế này, và mình sẽ kéo từng cánh một lên vào giữa, và cứ kéo từng cánh một lên cho nó chụm lại với nhau. Một cánh nữa là không biết nó trốn đâu mất rồi. Chắc là tại cái ngón tay mình đẩy nó vào giữa, thành ra bị thiếu mất một cánh rồi. Mình không thích cái cách tạo hình này lắm, bởi vì mình làm không có giỏi, và mình thấy nó không đẹp bằng cái cách bao bánh ở trên tay. Đó, như vậy cũng là tạm được thôi. Còn cái cách cuối cùng thì là cách đơn giản lắm luôn. Ai cũng có thể làm được, người mới bắt đầu làm cũng có thể làm được. Đó là mình sẽ cho bột cán xong vào trong một cái bát như thế này, một cái chén ăn cơm đó, xong cho cục nhân vào giữa, xong cứ thế là túm lại, cứ túm lại làm sao để cho nó kín là được. Đó, các bạn thấy cũng ok phải không? Nhìn cũng được, chứ cũng không phải là dở lắm. Bây giờ mình sẽ làm lại một cái nữa bằng cách vo trên tay. Đó, mình thấy cái cách này là đơn giản nhất mà lại nhanh nữa và cũng đẹp nhất nữa so với cái khả năng của mình. Nếu mà bạn nào mà không thạo cái cách bao bánh mà lúc hấp mà hay có cái nguy cơ là bánh bị nứt ra hở nhân đó, thì sau khi bao bánh thì có thể lật úp lại như thế này. Đó, thì sẽ đảm bảo 100% bánh không bao giờ bị nứt ra.
nhưng mà nó sẽ không được đẹp thôi. Sau khi bao bánh xong thì mình để cho bánh nở khoảng 15 phút và mang đi hấp. Mình sẽ cho vào nước hấp bánh giấm 25% axit để cho bánh được trắng hơn. Mình cho 2 thìa canh. Và mình dùng những cái dụng cụ tự chế như thế này để có thể hấp liền một lúc được 8 cái trong một mẻ. Sau đó mình sẽ đậy khăn lên trên mặt nồi để cho nước nó khỏi rỏ vào trong bánh, đậy vung vào và hấp trong khoảng 20 phút. Trong thời gian hấp bánh thì mình sẽ đi làm tiếp mẻ thứ hai. Mẻ này mình sẽ chỉ bao bánh ở trên tay, cho nên nhìn sẽ đều đẹp hơn và không có lộ cộ như là mẻ trước. Sau 20 phút, bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Ta-da! Wow! Bánh nở cao chưa? Chạm cả vào mặt khăn luôn. Và không có cái nào bị nứt miệng nha. Mình sẽ lấy bánh ra và mình sẽ so sánh cho các bạn xem cái bánh hấp rồi và cái bánh chưa hấp nó khác nhau như thế nào. Một cái to và một cái nhỏ nó sẽ nổi lên to như thế này đây. Bây giờ mình sẽ hấp mẻ thứ hai. Mẻ thứ hai cũng đã hấp xong rồi. Bây giờ mình lấy bánh ra và giới thiệu thành phẩm cho các bạn xem nhé. Thành phẩm của mình đây rất là đều, các khía bánh sâu và không bị nở phẳng ra. Mình sẽ thử cắt ra một cái xem sao nha các bạn. Wow, nhìn rất là đẹp. Mình có thể bóc được một lớp vỏ mỏng, rất dai và các khía bánh thì mềm, xốp và thơm phức, rất là mịn nha các bạn. Chứ không bị nở những lỗ to vì cho nhiều bột nở quá. Rất là mềm và thơm lắm các bạn ạ. Nhân cũng rất là ngon, vị ăn rất là vừa miệng. Các bạn hãy làm thử công thức này và xin comment đóng góp ý kiến với mình. Và nếu các bạn thấy video hữu ích thì xin chia sẻ để cho nhiều người cùng biết nha. Và xin các bạn cũng đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye!